theo Chiến lược quốc gia về dinh dưỡng giai đoạn năm 2011-2020 và tầm nhìn đến năm 2030, cải thiện tình trạng dinh dưỡng của bà mẹ và trẻ em là mục tiêu quan trọng để góp phần nâng cao tầm vóc, thể lực và trí tuệ của người Việt Nam. Nhằm đóng góp vào nỗ lực chung để cải thiện tình trạng dinh dưỡng của bà mẹ và trẻ em theo định hướng của Chiến lược quốc gia về dinh dưỡng, từ tháng 5 năm 2018, Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em cùng công ty Ajinomoto Việt Nam đã phối hợp nghiên cứu và phát triển phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng cho phụ nữ mang thai, bà mẹ cho con bú và trẻ em từ 7 tháng đến 60 tháng tuổi và các nội dung chăm sóc dinh dưỡng và sức khỏe khác cùng với sự tư vấn, hướng dẫn, đánh giá và thẩm định chuyên môn về dinh dưỡng của Viện Dinh dưỡng Quốc gia. Mục tiêu của phần mềm và các nội dung liên quan khác là đóng góp vào việc chăm sóc dinh dưỡng và sức khỏe của phụ nữ mang thai, bà mẹ cho con bú và trẻ em từ 7 tháng đến 60 tháng tuổi. Từ đó, cải thiện tình trạng dinh dưỡng và sức khỏe cho bà mẹ và trẻ em tại Việt Nam. Các nội dung chính bao gồm phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng, cung cấp ngân hàng thực đơn cân bằng dinh dưỡng được xây dựng dựa trên các tiêu chuẩn đã được phê duyệt, phù hợp cho từng nhóm đối tượng và khẩu vị của từng vùng miền. Cung cấp chức năng tự xây dựng thực đơn mới cân bằng dinh dưỡng phù hợp với điều kiện cá nhân. Công cụ theo dõi tình trạng sức khỏe của bà mẹ và trẻ em, giúp xác định tình trạng dinh dưỡng trước khi có thai của người mẹ để khuyến nghị mức tăng cân phù hợp trong thai kỳ. Theo dõi sự tăng trưởng của trẻ từ 0 đến 60 tháng tuổi và đưa ra nhận xét về tình trạng dinh dưỡng của trẻ. Công cụ kiểm tra và tư vấn chế độ dinh dưỡng, giúp xác định mức độ phù hợp của chế độ dinh dưỡng hiện tại so với khuyến nghị qua các câu hỏi về thói quen ăn uống, hoạt động thể lực và các thói quen khác. Từ đó, đưa ra nhận xét và lời khuyên. Thông tin tư vấn sức khỏe, dinh dưỡng và các thông tin bổ ích khác. Cung cấp các thông tin tư vấn liên quan đến dinh dưỡng, sức khỏe và các thông tin bổ ích khác. Các nội dung đã được phát triển trong gần 3 năm với những nỗ lực bền bỉ của Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em và công ty Ajinomoto Việt Nam. Trong đó, nội dung quan trọng nhất là phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng với ngân hàng thực đơn gồm 2.500 món ăn cho mẹ và bé đã và đang tiếp tục được phát triển. Các thực đơn trong ngân hàng đảm bảo không lặp lại, đáp ứng đủ về năng lượng, cân đối các chất dinh dưỡng, đa dạng thực phẩm, đáp ứng đủ nhu cầu canxi, rau và trái cây, phù hợp đặc tính sinh lý, khẩu vị vùng miền, ngon miệng và dễ dàng áp dụng. Ngân hàng thực đơn cân bằng dinh dưỡng được phát triển dựa trên quy trình khoa học gồm 12 bước. Bước đầu tiên là nghiên cứu thói quen ẩm thực, cách sử dụng thực phẩm, sơ chế, chế biến các món ăn dành cho bà mẹ và trẻ em của 3 miền Bắc, Trung, Nam. Bước thứ hai, tiến hành xác định dữ liệu dinh dưỡng của các nguyên liệu phổ biến tại 3 miền để tính toán dinh dưỡng cho thực đơn. Bước thứ 3, 4 và 5, xác định tiêu chuẩn dinh dưỡng để xây dựng thực đơn và xây dựng khung thực đơn gồm tên các món ăn trong một bữa. Khung thực đơn được khảo sát về sự phù hợp tại 3 miền. Tiêu chuẩn dinh dưỡng và khung thực đơn đã được Viện Dinh dưỡng Quốc gia phê duyệt. Bước thứ 6 và 7, phát triển thực đơn mẫu làm cơ sở để phát triển công thức chi tiết và tính toán dinh dưỡng của các món ăn theo tiêu chuẩn nghiêm ngặt đề ra. Tại bước thứ 8 và 9, tiến hành nấu và tổ chức thử vị mỗi món ăn ít nhất 3 lần để kiểm tra và đánh giá mức độ phù hợp của các thực đơn cân bằng dinh dưỡng về mặt định lượng thực phẩm, cảm quan, sự ngon miệng và từ đó điều chỉnh nếu cần. Sau đó hoàn thiện phần hướng dẫn chế biến. Bước 10. Thực hiện khảo sát và thực hiện thực tế thực đơn qua 3 cách. Cách 1. Gửi ngân hàng thực đơn đến các bà mẹ ở cả 3 miền để đánh giá về tính phù hợp trong sơ chế, chế biến. Cách 2. Tổ chức đánh giá trực tiếp cùng các chuyên gia dinh dưỡng, chuyên gia trong lĩnh vực sản nhi để kiểm tra tính phù hợp của thực đơn. Cách 3. Mời các bà mẹ nấu thử tại nhà, dùng thử và đánh giá. Bước này giúp hoàn thiện thực đơn một cách hoàn chỉnh và trọn vẹn. Tại bước 11, Hội đồng Khoa học Viện Dinh dưỡng Quốc gia đánh giá ngân hàng thực đơn cho phụ nữ mang thai, bà mẹ cho con bú đã được phát triển theo một quy trình bài bản, khoa học và được đánh giá cao.
Viện Dinh dưỡng Quốc gia đã ban hành quyết định số 2550 phê duyệt về ngân hàng thực đơn. Bước cuối cùng, các món ăn được trang trí đẹp mắt và chụp hình để đưa lên phần mềm giúp dễ dàng hình dung khẩu phần ăn và thực hiện tại gia đình. Kết quả của những nỗ lực bền bỉ và sự phối hợp chặt chẽ giữa Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em và công ty Ajinomoto Việt Nam sau gần 3 năm, phần mềm và các nội dung liên quan khác đã được hoàn chỉnh và đăng tải trên website dinh dưỡng mẹ và bé.mch.vn và dinh dưỡng mẹ và bé.com.vn. Ngày 30 tháng 11 năm 2020, Bộ Y tế ban hành quyết định số 4976 về việc ban hành phần mềm xây dựng thực đơn cân bằng dinh dưỡng cho phụ nữ mang thai, bà mẹ cho con bú và trẻ em từ 7 tháng đến 60 tháng tuổi. Trong thời gian tới, phần mềm và các nội dung liên quan khác sẽ được triển khai miễn phí đến tất cả các cơ sở y tế thuộc 63 tỉnh thành bao gồm Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, bệnh viện, trung tâm y tế và cộng đồng thông qua các hội thảo, buổi tập huấn trực tiếp. Để trẻ em và bà mẹ có được sự chăm sóc tốt nhất, hãy cùng chung tay hành động vì một Việt Nam khỏe mạnh và tầm vóc.